Hôm nay, dưới đáy biển sâu nhất, bạn sẽ chứng kiến hai cuộc chạm trán không tưởng. Một là The Blue đối đầu El Gran Machian, một sinh vật dùng âm thanh để nghiền nát đại dương, chạm trán con rắn cổ đại thống trị sức mạnh vật lý. Hai là Julia đối đầu Kraken, kẻ xúc tu sóng âm, đối đầu chúa tể xúc tu thuần sức mạnh. Nếu bạn không muốn bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào của hai trận chiến biển sâu kinh hoàng này, hãy like video, đăng ký kênh ngay bây giờ. Vì tin tôi đi, trận sau còn sốc hơn trận trước. Giờ thì trước khi đáy đại dương biến thành chiến trường, hãy cùng tôi lướt nhanh qua hồ sơ sức mạnh của từng quái vật để hiểu vì sao chúng được sinh ra để đối đầu nhau nhé. Let's go. Julia. Âm thanh Julia là một ví dụ về hiện tượng địa chấn băng tự nhiên. Tuy nhiên, về sau, một số chuyên gia nhận định âm thanh bí ẩn trên là của một con quái vật ở dưới đáy biển sâu chưa được biết đến. Cho đến nay, khoa học vẫn chưa thể giải thích được nguồn gốc bí ẩn về âm thanh kỳ bí mang tên Julia. Nam Cực đang tan chảy nhanh hơn bao giờ hết. Nếu giả thuyết đúng, lớp băng giam giữ Julia suốt hàng triệu năm có thể sắp vỡ ra. Và nếu Julia thực sự tồn tại, liệu loài người có sẵn sàng đối mặt với một sinh vật cổ đại từng làm rung chuyển đại dương? Âm thanh Julia chỉ vang lên một lần, nhưng có lẽ nó chưa bao giờ im lặng. Cũng chính từ đó mà hình ảnh sinh vật Julia Bad Monster ra đời. Truyền thuyết về Julia, quái vật bị phong ấn dưới lớp băng Nam Cực, bắt đầu lan truyền mạnh mẽ trên toàn cầu. Julia có thể là một sinh vật khổng lồ bị mắc kẹt dưới lớp băng từ thời tiền sử, tồn tại song song với The Blue ở Thái Bình Dương và Seattle ở rãnh Mariana. Ngoại hình, bóng ma dưới băng. Theo mô tả từ các bản dựng giả thuyết của cộng đồng khoa học ngầm, Julia có cấu trúc giống một loài cephalopod mực khổng lồ, kiểu dài từ 250 đến 300 mét, toàn thân phủ lớp da trắng đục, gầy mờ như băng tuyết, phản chiếu ánh sáng xanh lục dưới biển. Mỗi xúc tu dài hàng chục mét, có thể phát sáng nhẹ như đom đóm, giúp săn mồi trong bóng tối tuyệt đối. Mắt của nó được cho là to bằng cửa sổ tàu ngầm, với con người dọc như rắn biển. Một giả thuyết rợn người cho rằng Julia không kêu mà đang gào thét trong cơn hấp hối khi lớp băng cổ đại đóng lại, giam nó vĩnh viễn dưới đáy Nam Cực. Thức mạnh, sóng âm hủy diệt. Âm thanh Julia mạnh đến mức lan truyền hơn 5.000 km qua mặt đại dương. Nếu thực sự phát ra từ sinh vật sống, đó là sóng âm có sức công phá ngang với vụ nổ TNT cỡ nhỏ. Cấu trúc âm thanh của Julia chứa dao động tần thấp, loại âm thanh mà con người không nghe được, nhưng có thể khiến cơ thể run rẩy, tim đập loạn, thậm chí gây ảo giác. Một số nhà nghiên cứu cho rằng Julia có thể giao tiếp, săn mồi hoặc làm tê liệt con mồi bằng sóng âm, tương tự The Blue nhưng tinh vi và mạnh mẽ hơn nhiều. Mối liên hệ với The BOP và Seattle, cả ba The Blue, Seattle và Julia đều có điểm chung, đều phát ra từ khu vực sâu nhất của đại dương, đều được ghi lại qua sóng âm và đều có cấu trúc tần số tương tự sinh vật sống khổng lồ. Nếu ba sinh vật này thực sự tồn tại, chúng có thể là ba mắt xích cuối cùng của một hệ sinh thái cổ đại bị lãng quên, những sinh vật sinh ra từ thời trái đất còn chưa có con người. Kraken là quái vật biển huyền thoại khổng lồ trong văn hóa dân gian Scandinavia, Norway, Iceland, Greenland. Những ghi chép sớm nhất Kraken xuất hiện từ thế kỷ 12 trong các biên niên sử và truyền thuyết của ngư dân Viking. Thế kỷ 12, những ghi chép đầu tiên bắt đầu xuất hiện. Các thủy thủ kể về một sinh vật lớn hơn bất kỳ con cá voi nào sống giữa Norway và Greenland. Thế kỷ 13 đến 15, Kraken được mô tả rõ hơn. Thân hình giống mực hoặc là bạch tuộc, có hàng chục xúc tu, khi nổi lên sẽ gây biển động và xoáy nước khổng lồ. Năm 1752, học giả Eric Pontoppidan mô tả Kraken trong sách như một sinh vật khổng lồ khi trồi lên mặt nước, trông như một hòn đảo nổi. Điều đáng sợ là các mô tả này đến từ nhiều thủy thủ khác nhau ở những thời điểm khác nhau, nhưng lại giống nhau một cách kỳ lạ. Kraken không xuất hiện cùng tiếng gầm, nó đến cùng sự im lặng bất thường. Những con sóng đang vỗ bỗng đứng yên, gió ngừng thổi, la bàn quay loạn rồi chết lịm, mặt biển phẳng lặng như gương, một dấu hiệu mà thủy thủ xưa gọi là biển đang nín thở. Và khi con tàu tiến vào trung tâm của sự tĩnh lặng đó, mặt nước bắt đầu nhúc nhích, không phải sóng mà là mặt lưng của một sinh vật khổng lồ. Nó to đến mức bị nhầm là đảo, hình dạng không thuộc về thế giới này. Kraken không có một hình dạng duy nhất, và chính điều đó khiến nó đáng sợ hơn. Có bản chép rằng nó giống mực khổng lồ, thân tròn đen xì như vực thẳm. Có truyền thuyết nói nó giống bạch tuộc với những xúc tu dài hàng chục mét, phủ đầy rác hút to bằng cái khiên. Lại có lời kể mô tả Kraken như một con cua cổ đại, lớp vỏ sần sùi như đá núi, mọc rêu biển. Nhưng tất cả đều thống nhất một điều: xúc tu của Kraken có thể quấn trọn cả một con tàu. Những xúc tu đó không tấn công vội, chúng bò lên mạn tàu kịch chậm rãi, như thể đang thăm dò nỗi sợ. Gỗ kêu răng rắc, cột buồm gãy, thủy thủ bị kéo xuống biển, không tiếng hét, không xác trôi. Kẻ săn mồi từ bóng tối. Kraken không săn mồi như một con thú, nó kéo nạn nhân xuống để xóa sổ chúng khỏi thế giới. Nó ẩn mình dưới đáy biển sâu, nơi ánh sáng không chạm tới. Nó chiến đấu trong bóng tối tuyệt đối, nơi con người hoàn toàn mù lòa. Nó tạo xoáy nước bằng cách khi cơ thể khổng lồ của nó chìm xuống, hàng triệu tấn nước bị kéo theo hình thành những vòng xoáy chết chóc. Nhiều con tàu không hề thấy xúc tu, chỉ thấy biển mở miệng. Trong dân gian Bắc Âu có câu: nếu biển hút tàu mà không có bão, Kraken đã ăn. Nhiều câu chuyện kể rằng
Không phải Kraken đánh chìm tàu, mà chính đại dương quanh nó đã nuốt chửng con tàu. Những câu chuyện rợn người trong lịch sử, truyền thuyết Na Uy, một tàu đánh cá biến mất sau khi gặp vùng biển lặng bất thường. Sáng hôm sau, chỉ còn mảnh gỗ vụn, lưới bị xé toạc và những dấu rác hút khổng lồ in trên thân tàu trôi giạt. Câu chuyện đảo sống. Vào thế kỷ 13, tại vùng biển lạnh Na Uy, có một câu chuyện được truyền tai qua nhiều thế hệ ngư dân về một hòn đảo không có trên bản đồ. Những con tàu đánh cá nhỏ thường nhìn thấy nó sau nhiều ngày lênh đênh, một khối đất khổng lồ đen sậm nhô lên giữa sương mù. Họ cập vào đảo để nghỉ ngơi, sửa lưới, thậm chí đốt lửa nấu ăn. Nhưng rồi, mặt đất bắt đầu chuyển động, những khe nứt mở ra như miệng hang, nước biển xung quanh xoáy tròn dữ dội, và từ dưới hòn đảo ấy, những xúc tu khổng lồ trồi lên, quấn lấy thân tàu. Ngư dân kể rằng hòn đảo ấy đang thở, không một ai trên con tàu đó quay về, chỉ có những mảnh gỗ trôi giạt và lời thề của những người sống sót sau này. Đó không phải là đảo, đó là Kraken đang ngủ. Năm 1700, giám mục Eric Pontoppidan viết trong Natural History of Norway rằng Kraken lớn đến mức việc nó nổi lên có thể bị nhầm là sự hình thành của đảo mới. Nhiều bản đồ cổ còn vẽ Kraken như một thực thể địa lý, cảnh báo tàu thuyền tránh xa. Đáng sợ hơn là những con tàu mất tích không mảnh vỡ, không tín hiệu cầu cứu, chỉ để lại mặt biển phẳng lặng như chưa từng có gì tồn tại. Elgran Magia, một sinh vật không cần xúc tu, không cần xoáy nước, chỉ cần siết chặt. Và nếu Kraken là kẻ kéo nạn nhân xuống vực sâu, thì Elgran Magia là kẻ bẻ gãy mọi thứ nó chạm vào. Elgran Magia, thủy quái vĩ đại, là một sinh vật biển giả tưởng khổng lồ, nổi tiếng qua các video của Borija Vlogs, được sáng tạo dựa trên cảm hứng từ quái vật biển huyền bí như Bloop. Sinh vật này có kích thước lớn, với hàm răng sắc nhọn, 6 mắt nhỏ màu trắng, và thường được miêu tả có thể chiến đấu với các sinh vật biển khổng lồ khác như Bloop. Elgran Magia không trồi lên từ đáy biển sâu như Kraken, nó ẩn mình trong những vùng nước ấm, nơi dòng hải lưu xoắn vặn, nơi la bàn mất phương hướng và những con tàu cổ biến mất không để lại mảnh gỗ nào. Các ghi chép dân gian Caribe mô tả nó là một con rắn biển khổng lồ dài tới 675 m, gấp đôi cả Bloop, đủ sức nuốt trọn tàu thuyền, thân hình dày như thân tàu chiến, vảy đen sẫm, ánh lên như thép ướt trong ánh chớp. Khi Elgran Magia bơi, cả mặt biển rung lên như đang có thứ gì đó quá lớn di chuyển bên dưới. Kích thước, lực xiết, tốc độ đều khiến Elgran Magia không giống bất kỳ quái vật nào khác là lực xiết. Người ta tin rằng chỉ cần một vòng cuốn, Elgran Magia có thể tạo ra lực ép từ 200 đến 400 tấn, đủ để bóp méo thép, nghiền nát xương cá voi và biến thân tàu gỗ thành mảnh vụn chỉ trong vài giây. Không giống Kraken với những xúc tu vươn xa, Elgran Magia chiến đấu bằng toàn bộ cơ thể. Nó lao đi với tốc độ kinh hoàng, tận dụng dòng hải lưu để tăng gia tốc, và khi chạm mục tiêu thì đã quá muộn để chạy. Trong truyền thuyết Caribe đã có những câu chuyện rùng rợn về những xác mực khổng lồ bị xé nát, xúc tu đứt rời trôi dạt vào bờ sau các cơn bão lớn. Ngư dân không gọi đó là tai nạn, họ gọi đó là dấu vết của Elgran Magia. Thunder Bloop, kích thước giả định, dài tới 150 m, thân thể của nó có thể trơn bóng như da cá voi, nhưng xen kẽ là những mảng sần sùi tối màu giống như lớp đá bị ăn mòn. Thức mạnh, The Bloop không săn mồi bằng răng hay móng vuốt mà bằng âm thanh. Âm thanh của The Bloop mạnh hơn cá voi xanh 5 đến 6 lần. Nó tạo sóng âm dưới nước có thể khiến cá voi lạc hướng hoặc vỡ màng nhĩ sinh vật biển xung quanh mỗi khi nó phát ra tiếng giống, tần số thấp đến mức làm rung cả đáy biển. Áp lực đó có thể khiến màng nhĩ của sinh vật trong bán kính hàng km nổ tung, và nếu nó phát ra gần bề mặt nước, con người sẽ tử vong vì chấn động âm ngay lập tức và khiến tàu ngầm kim loại rung lên như sắp nứt, vỡ. Khu vực được cho là sinh sống gần Nam Cực, nơi đáy biển có các hẻm sâu hơn 40 m. Bây giờ chính là cuộc đối đầu mong đợi nhất. The Bloop đối đầu Elgran Magia. Từ vực sâu không ánh sáng, một âm thanh trỗi dậy, trầm dài, méo mó, khiến toàn bộ khối nước rung lên như bị bóp nghẹt. The Bloop, tiếng gầm ấy không chỉ vang lên, nó đè nát áp suất, bẻ cong dòng hải lưu và biến đáy đại dương thành một chiến trường vô hình. The Bloop gầm lên, một xung sóng âm bắn thẳng ra từ vực sâu. Nước biển bị nén lại rồi bật tung, tạo thành một bức tường áp suất quét ngang đáy đại dương. Các đá bị nghiền mịn, san hô cổ vỡ vụn, sinh vật biển sâu bị ép chết chỉ trong khoảnh khắc. Đây không phải lời cảnh cáo, đây là tuyên bố lãnh thổ. Từ bóng tối đối diện, một thân thể dài khổng lồ chuyển động. Elgran Magia không gầm, nó lao tới, thân thể uốn cong như một con sóng sống, tốc độ tăng vọt bất chấp áp suất, đâm thẳng qua làn nước đang rung lắc. Thân Elgran Magia quất mạnh, đánh thẳng vào vùng phát âm của The Bloop. Nước biển nổ tung, áp suất đảo chiều, một mảng đáy đại dương bị xé bật lên rồi sụp xuống. The Bloop bị ép câm lặng trong tích tắc. The Bloop đáp trả ngay lập tức, rung sóng âm tần cao. Âm thanh không còn là tiếng gầm mà là lưỡi dao vô hình cắt xuyên qua nước biển, đập thẳng vào thân Elgran Magia. Thân thể truyền thuyết bị ép còng lại, vảy nứt ra dưới áp suất, nhưng Elgran Magia chịu đòn. Nó xoắn thân, cuộn chặt lấy nguồn âm, thiết mạnh như muốn nghiền nát chính đại dương. The Bloop gầm lên lần nữa, âm thanh lần này thấp hơn, sâu hơn, khiến nước biển rung lên từ bên trong. Những xoáy sâu khổng lồ hình thành, kéo Elgran Magia lệch khỏi điểm bám. Nhưng ngay khi bị hất văng,
El Gran Mache lao ngược lại, thân thể khổng lồ quấn chặt hơn. Mỗi vòng xiết làm âm thanh của The Blue vỡ vụn thành những mảnh rơi rạc, đáy biển nứt toác. Một khe nứt khổng lồ mở ra, nuốt chửng cả hai xuống sâu hơn nữa. The Blue dồn toàn bộ năng lượng, âm thanh vang lên cùng lúc ở nhiều tần số, cộng hưởng với chính cấu trúc đại dương. Nước biển sôi lên vì áp suất. El Gran Mache bị đánh bật ra xa, thân thể va mạnh vào vách đá cổ, làm cả mảng đá sụp đổ. Nhưng ngay khi The Blue mở khoảng cách, El Gran Mache lao tới lần cuối, thân thể cuộn tròn, siết chặt toàn bộ vùng phát âm, ép nước biển tràn ngược vào bên trong. Cuối cùng tiếng gầm của The Blue yếu dần, đứt quãng rồi biến mất. Nó rút sâu hơn vào những tầng nước và không một thiết bị nào có thể chạm tới. El Gran Mache không truy sát, nó buông lỏng thân thể, lặng lẽ quay đầu, biến mất vào bóng tối đại dương, như thể chưa từng tồn tại. Sau đó, The Blue không bao giờ được ghi nhận lại với cường độ như trước. El Gran Mache vẫn chỉ tồn tại trong truyền thuyết, nhưng có một điều chắc chắn, đại dương không phải chỉ có một kẻ thống trị, và có những trận chiến diễn ra hoàn toàn ngoài tầm hiểu biết của con người. Giờ thì ấn like và đăng ký kênh nếu đã sẵn sàng bước sang trận đấu thứ 2 ngày nhé. Julia đối đầu Kraken. Bản giao hưởng tử thần của xúc tu và âm thanh, một nhịp rung trầm vang lên, không phải tiếng gầm mà là một nốt nhạc méo mó, khiến nước biển dao động như thể đang thở. Julia đã thức tỉnh. Hàng chục xúc tu khổng lồ trườn ra từ bóng tối. Mỗi xúc tu dùng nhẹ tạo ra những xung ầm thấp lan truyền hàng trăm km. Cạn hồ vỡ vụn, sinh vật biển sâu chảy máu tai và não trước khi kịp nhận ra điều gì đang xảy ra. Kraken xuất hiện, bóng tối đối diện chuyển động, một khối khổng lồ khác trồi lên. Xúc tu dày như cột tháp, móc gai, vết sẹo và mùi của hàng ngàn con tàu đắm. Kraken không âm thanh, không cảnh báo, chỉ có một xúc tu quất mạnh, thế toạc dòng nước, tạo ra một cú sốc áp suất cập thẳng vào Julia. Hai hệ xúc tu quấn lấy nhau, siết chặt, nghiền nát đáy biển bên dưới. Julia không cố thoát, nó phát ra âm tần thấp, âm thanh truyền qua xúc tu Kraken, đạn thẳng vào cấu trúc cơ thể. Nước biển rung lên từ bên trong, xúc tu Kraken co giật dữ dội, các khớp cơ bị ép sai nhịp. Kraken gầm lên lần đầu tiên, một tiếng gầm không phát ra bằng miệng mà bằng toàn bộ cơ thể. Kraken phản công, các xúc tu lao tới cùng lúc. Một xúc tu siết cổ Julia, một xúc tu ghim chặt phần thân phát âm, xúc tu còn lại đập thẳng xuống, ép Julia vào đáy biển. Áp suất tăng vọt, Julia bị khóa. Nhưng đúng lúc đó, Julia phát sóng âm ngay trong vòng xiết. Nước biển giữa hai cơ thể nổ tung, xúc tu Kraken bật ra như bị đánh từ bên trong. Đáy biển biến dạng, Julia thay đổi tần số, âm thanh không còn trầm, nó rít lên bằng sóng âm tần cao. Những xoáy nước hình thành quanh Kraken, cái rách lớp da dày, khiến xúc tu mất đồng bộ chuyển động. Kraken đáp trả bằng sức mạnh thuần túy, nó quấn chặt toàn bộ xúc tu quanh Julia, siết đến mức đáy biển nứt toác, mở ra một hố sâu khổng lồ. Cả hai rơi xuống, Kraken siết, toàn bộ xúc tu khổng lồ quấn chặt Julia, áp suất tăng vọt, đáy đại dương rên xiết như là sắp vỡ ra lần nữa. Đây là thế mạnh tuyệt đối của Kraken, sức mạnh vật lý là siết, nghiền, không khoan nhượng. Nhưng Kraken không nhận ra một điều, Julia chưa từng chiến đấu chỉ bằng xúc tu. Âm thanh phát ra từ bên trong vòng xiết, không phải tiếng gầm, không phải xung sóng bắn ra ngoài, mà là cộng hưởng nội tại. Sóng âm lan thẳng vào từng xúc tu đang siết chặt, phản xạ ngược lại chính cơ thể Kraken, khiến các khớp cơ co giật mất kiểm soát. Kraken gầm lên, nhưng đã quá muộn. Julia thay đổi tần số, âm thanh xúc tu chính là đòn kết liễu. Các xúc tu của Julia đồng loạt quấn ngược lại, siết chặt từng điểm Kraken vừa mất ổn định, trong khi sóng âm tiếp tục đánh từ bên trong. Nước biển sôi lên vì áp suất cộng hưởng, xúc tu Kraken rụng rời, vòng xiết vỡ vụn. Kraken buông lỏng. Lần đầu tiên, chúa tể xúc tu bị ép phải rút lui. Nó lùi sâu vào bóng tối, mang theo những vết thương không đến từ răng nanh mà đến từ âm thanh. Julia không truy sát, nó đứng yên giữa đáy biển. Xúc tu chậm rãi thu lại và phát ra một nhịp rung trầm cuối cùng, không phải để tấn công mà để khẳng định lãnh thổ. Nếu đổi chiến trường, để Kraken đối đầu El Gran Mache, xúc tu khổng lồ hay vòng xiết cổ đại, ai mới là kẻ thống trị đáy biển? Câu trả lời đã có trong video đã công chiếu trên kênh Trận Kraken với El Gran Mache. Đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông vì vẫn còn những sinh vật tiền sử mà bạn chưa từng nghe đến. Bạn đã sẵn sàng đối mặt